Good afternoon, technically. Happy Sunday. Today's day 57. Feels like many more, but it is only day 57, I can assure you. Just feels like 57 years. News today on the numbers is relatively good. The descent continues, and that's a very good starting place. We are now back to where we were on March 31st, before we started this dramatic increase in the number of cases. We're still watching big questions. How fast does that number continue to come down? First, does that number continue to come down? Thống đốc New York ông Andrew Cuomo họp báo ngày hôm nay ngày Chủ nhật để cập nhật tình hình. Chúng ta thấy ông đang đưa lên cái chart, cái biểu đồ cho thấy là cái tình hình nó đã gọi là bắt đầu tốt hơn ở New York rồi. Even the number of new COVID cases is down, still not good. Still 1,000 new COVID cases yesterday. Ông nói là mặc dù ngay cả tình hình của những cái trường hợp mới là 1.000 ca từ ngày hôm qua, nhưng mà nó cũng đang đi xuống. This is just terrible news. 367 deaths, which is ngày mới hôm qua là ngày 367 người chết, nhưng mà cũng là con số đi xuống. Death is death. 367 people passed, 367 families. 367 người chết, 367 gia đình. Is to make sure that people understand the facts of what we're dealing with, because this is a unique situation. Government really can't act unless the people fully support the action. Ông nói rằng mọi người phải hiểu rằng là chính phủ không thể làm gì khác nếu người dân không có thực sự ủng hộ những cái hướng dẫn của chính phủ. Plan all along has been give people the facts, and if they have the facts, they will act responsibly. But muốn cung cấp cho mọi người những dữ kiện để mọi người hành động một cách có trách nhiệm. Hỏi ai sẽ có thể lo lắng cho sức khỏe của quý vị? Chính là quý vị mà thôi. But it really comes down to giving everybody the information so people can make their own decision. Chúng tôi chỉ giúp quý vị tất cả những thông tin để mà quý vị có cái quyết định riêng cho mình. In this period has been that when people get the facts and they trust the facts and they understand the facts, they do the right thing. Mọi người nhận được thông tin, hiểu thông tin và tin vào thông tin sẽ có một cái hành động thích hợp. But we still have to remember the facts. And we talk about reopening, we talk about reimagining. Let's start to put. Bây giờ đang nói tới cái vấn đề mở cửa trở lại và hoạt động trở lại. The federal guidance from the CDC is that before you start reopening, the state and the regional trước khi mà muốn mở cửa trở lại thì theo cái hướng dẫn của CDC là phải có cái sự đi xuống các cái con số cái đi xuống trong vòng 14 ngày. It's up to the governors, but they also give guidance. And in this case, I think the CDC guidance is right. So we're monitoring the hospitalization rate. We're monitoring the regional hospitalization rates. We said in this state, it's a very diverse state. Upstate regions are like states in the Midwest, even out west. And we have very different hospitalization rates. So we look at the rates all across the state as well as phải theo dõi con số của các nhà thương và mở lại ở trong từng giai đoạn một. Working with the state on, and those regions have been working together on economic policy, etc. So to analyze the regions which are existing coalitions actually works. But look at the regional analysis, make a determination, and then monitor whatever you do. Phase one of reopening will involve construction. Cái giai đoạn 1 sẽ có cái cơ sở liên quan tới vấn đề xây dựng và nhà máy mà có ít khả năng lây nhiễm. There's a range of construction activities, there's a range of manufacturing activities, but those businesses that pose a low risk within them. Phase 2 would then be
more a business-by-business analysis using the matrix that we've discussed. How essential a service does that business provide? And how risky is that business? If you reopen that business, how much risk are you possibly Cái giai đoạn 2 là incurring? sẽ tới những cái cơ And sở how thương mại mà important sẽ is it được đặt that that vấn đề là business có reopen? And that nguy hiểm hay không, matrix có ít will be cái khả năng lây guiding nhiễm hay us không. through phase 2. In phase 2, when we get there, we need businesses to do that analysis. Trong cái They giai have đoạn to 2 think mà about how they're nếu mà going to chúng reopen ta with có this tới cái giai quote, đoạn 2 đó unquote, đó new thì normal. ờ, What precautions cái are they going các to take chủ cơ and sở thương mại phải what phân tích cái điều safeguards đó. are they going to put in place? So it's very much going to be up to businesses. Then we're going to leave 2 weeks between phases so we can Phải monitor the cần effect of 2 what we tuần just lễ did, để right? mà Take an action, thấy monitor. coi là cái 2 sự ảnh hưởng weeks, giữa các that's, cái giai đoạn đấy. according to the experts, Có nghĩa là từ giai đoạn the này tới giai đoạn khác là incubation phải ít period nhất of phải the có 2 tuần để virus, mà so you can xem actually coi nó có ảnh hưởng see như thế nào if trước khi you từ had giai an đoạn này effect sang giai where đoạn you khác. increase the rate of infection, which you would then see in hospitalizations, testing, etc. So everyone understands the overall risk that you start to increase activity, the infection rate goes up, 2 weeks to actually do that monitoring. That's the broad outlines of the reopening plan. And then you Hãy get into xem caveats. cái One tóm tắt về cái caveat chuyện mà is cái you kế can't hoạch do mở anything lại như in thế nào. any region that would increase the number of visitors to that region, right? You have a whole multi-state region in lockdown here. It's possible that you open something in Syracuse or you open something in the North Country where you now see license plates coming in from Connecticut, New Jersey, people from downstate, all coming to that area because they've been locked down and they're looking for an activity. So that's something that we have to pay attention to. Phải chú ý tới cái And chuyện all là of this có is khả năng done là in khi a mở một nơi multi-state này thì những cái context nơi khác họ sẽ dồn with tới. our neighboring states, most relevant, especially downstate. Downstate is obviously the most complicated situation. Sẽ mở những cái nơi mà ở dưới cái phần phía dưới của tiểu bang trước, nơi mà Multi-state có coordination is vital there because the New Jersey, Connecticut, New York City area is basically very intermixed. People are going and coming. They live cái khu in one vực place, they mà work in the phía other dưới nó có place. những cái tiểu bang, So that 3 tiểu bang coordination is nó important. You dính get vào nhau. upstate, coordination with Massachusetts is more important in some areas, right? Some parts of the state, Pennsylvania coordination is more important. So coordinating with those states that Sẽ are neighbors to that làm region. việc với các tiểu bang như Downstate, là we've Massachusetts, said we have vân to vân. coordinate the main activities. There are gears that intermesh. You can't turn one gear without turning the other gears. That's how you strip gears. Keep trying to explain to my daughters. Transportation, parks, schools, beaches, these are all coordinated activities, right? Tất cả những cái nơi như You là turn one, they all have to công turn. viên, bờ And that's biển, true vân for vân, New tất York cả mọi City, cái đều Nassau, cần phải có Suffolk, sự Westchester. làm việc They với lại all các have tiểu to bang be khác. coordinated. And we're working with local businesses and leaders to do that. Làm việc với lại Again, on các the phased cơ sở thương mại reopening, nhỏ như là các does người my lãnh đạo business cộng đồng để reopen? mà Well, what is your tiến hành. business? And how would you do your business in this new normal? You Làm sao normally mà have quý people vị in a sẽ conference điều hành room. How are you cái going to do that? công You việc quý normally vị have trong cái people tình hình in mới như thế này. workstations that are right next to each other. Do you plan on reopening that way? So this is not a one-sided equation here. Businesses, you develop a plan on how you would reopen given everything we now know. And if you have a plan, I'll show you in a moment, that actually takes into consideration these new circumstances, more essential, lower risk. The way a business opens will determine the risk. They can't really determine how essential their service is, but they can determine how risky opening them up, opening their business would be. Also, we need them to be creative and think outside of the box. And we've been speaking with business leaders across the state. But some people even need a new economic model. We want to bring sports back, right? So there's an activity Nói chung là tất where cả people các can cơ sở thương watch mại khi mà on mở lại TV. phải rất hết sức cân What nhắc tới sports cái can vấn you đề do mà sẽ without mở như thế an nào cho nó audience? an toàn.
What sports can you make work economically Muốn where you mang don't lại have những to sell a kể cả seat những cái hoạt in the động về stadium vấn đề thể thao nữa. or in the arena? How do you do drive-ins? How do you do different types of businesses that could actually work in this environment? And again, they have to be creative and they have to think about it. Mọi người các cơ sở Downstate, phải sáng tạo để which mà does có have thể particular hoạt động needs, trong cái tình hình we mới. need summer activities in downstate New York. You can't tell people in a dense urban environment all through the summer months, we don't have anything for you to do. Stay in your apartment with the 3 kids. You know, that doesn't work. There's a sanity equation here also that we have to take into consideration. Special attention for public housing residents, special attention for low income Phải có những cái communities. chú ý đặc Number biệt đối one, với lại paid a higher price for this vấn đề disease than anyone else. We talk about the racial nhà ở disparity, African cho công chúng Americans cũng như and là Latinos. cho We're những increasing cái the cộng testing. đồng We're going to have có more to thu nhập say on thấp. that this week. But lower income communities need more assistance through this. Những And cái we also need to focus, cộng we need đồng to focus on the basics. có We thu need nhập more thấp sẽ food cần có banks, rất là nhiều more cái food sự chú ý trong cái giai assistance. đoạn There này. are people who literally are struggling for food and for child care. We have to make that more available. And I Sẽ want to bring in cung a cấp cái vấn đề mà coordinated way the thực phẩm cũng như philanthropies. là There's a lot of goodwill, a lot of people want to chăm help. sóc trẻ con. Philanthropies represent a positive force in our society. I want to make them part of this. Sẽ có mời gọi những cái tổ chức từ thiện làm việc chung. Working through all of this with partners in the business community and the healthcare community, right? Because we have an economic strategy and we have a public health strategy. It has to Tiểu quan work sẽ with làm việc với lại businesses who are những creative, cái who are thoughtful, and cơ sở thương healthcare mại cũng như là với professionals who các just cái learned a chuyên gia y very tế. important lesson with what we went through, and I don't want to lose that lesson. In terms of businesses, thinking about the new normal, think about it in terms Nói of về people. cái How are you hoàn going to cảnh mới protect your people? What are you dành going cho to be các cơ doing sở thương mại đó differently thì with your employees? Your actual physical space. What does the physical space look like when you cái khoảng cách sẽ là như thế nào? normal? What are you doing about PPE equipment? How are you cleaning? What are the cái vấn đề vệ sinh sẽ như thế nào? How do you move people? What's the travel and transportation? And then Vấn đề di chuyển công cộng sẽ như thế nào? To make your business less risky, right? How can you train people? How can you communicate about this? Làm sao để trao đổi để mà huấn luyện mọi người để mà theo cái hướng dẫn mới này? Factors for businesses to consider that want to reopen quickly. And again, it's between the two. It's governmental decisions in partnership with business decisions. Bây giờ là sẽ có cái sự mà gọi là quyết định giữa của chính quyền với lại cái quyết định của những người làm thương mại. The circumstances that have developed. And in the midst of all this, monitor the public health impact. All that progress we made by flattening that curve, we could lose that in a matter of days. Tất cả những cái sự mà tiến bộ trong thời gian gần đây có thể mất trong vòng vài ngày mà thôi. Phải hết sức là theo dõi. They talk about the rate of increase of the spread of the infection, right? The R0. Ta đã nói tới chuyện là đã có thể cái tốc độ tăng của cái cơn bệnh này đó. If one person infects less than one person, that's the first category of R0. One person infects less than one person. Ở trên cái bảng thì cho thấy là cái bên trái đó là cái mà cái tốc độ một người ảnh hưởng ít hơn một người. Another person, 1 to 1 to 1 to 1 to 1. The worst situation is one person infects 2 people. And then those 2 people go out cái thứ nhì là một người ảnh hưởng một người. Cái thứ ba là tệ nhất là một người lây cho 2 người thì có giống như là cấp số nhân có 2 đó. Đó là cái mà giai đoạn mà chúng ta đã bắt đầu. This is now the insight that the disease came from Europe
to New York because it was already out of China by the time we realized Cái tình trạng đó là cái tình trạng mà chúng ta đã gặp là phải là coi như là từ New York mang tới từ châu Âu mang tới New York đó. Tại vì cái thời gian đó thì nó đã ra khỏi China rồi. We have to be down to the one person infects one other person. You can't really go Chúng ta phải dẫn beyond tới that. cái tình trạng là một người chỉ có thể lây cho Right một now, người hoặc we're ít mà at thôi, 0.8. ít hơn một người mà thôi. Person infects 0.8% of a person. Dẫn tới là một So người one person is infecting chỉ có thể lây less cho than one 0.8 người person. mà thôi. That is good news. At that rate, you see the virus. Đó là cái tình trạng hiện nay của New York là một người lây cho 1.8 người, Upstate, interestingly, 8.9 người. it's 0.9. Again, statistically very close. But upstate, the infection rate is one person infects 0.9%. Downstate, one person is infecting 0.75. Okay? Ở So that's where cái we vùng are New York across phía the trên đó, state. thì If là we ảnh hưởng keep the tới một người, infection ảnh hưởng rate tới 0.9 người, below nhưng one mà person vùng phía infecting dưới thì ảnh hưởng one một người, ảnh person, hưởng tới lây cho that is where the 1.75 người mà infection thôi. rate continues to drop. That's where you'll see the curve dropping. So we have to stay there. Chúng ta thấy cái con số đi xuống và chúng ta phải cố gắng giữ như vậy. Phải kiểm tra cái con số, gọi là để lên cái con số mà phải nhập viện, những ca nhập viện. Những cái ca gọi là dương tính. Chúng ta đang đưa rất là nhiều xét nghiệm ở trong cái tiểu bang. A little bit of a lag because you only have the antibodies after you've had the virus, but it tells you on a lag basis how many people have been infected. The third dial is the diagnostic tests, which are just positive and negative, and they tell you on an absolute basis what your infection rate is. Và cái con số với các ca về coi như là chắc chắn là lây nhiễm. Cái thứ nhất là con số nhập viện, cái con số thứ nhì là con số mà những người đã có cái kháng thể trong người, và thứ ba là con số chắc chắn là đang dương tính. That's called the RT factor, rate of transmission factor. What is the rate? Ba cái đó nó tương đương với là cái con số gọi là tốc độ lây nhiễm đó. 1.2, you see that number go right back up again. And we'll be sitting here talking about showing you a chart that showed up, down, and then up again. That's what happens if the rate of transmission gets. Nếu mà cái tốc độ lây nhiễm mà từ 1.2 trở lên là chúng ta sẽ thấy con số nó sẽ đi lên trở lại đó. Collectively need to strike. I want to get back to work. I want to get back to work. My kids want out of the house. I need to do something. I understand. Quý vị có những nhu cầu muốn đi ra, con cái việc muốn ra lắm, tôi hiểu. This is the definition of intelligence in this context. Also, I don't want to just reopen. We learned a lot of lessons here. Chúng ta mở cửa trở lại ở đây hay là chúng ta sẽ vui chơi trở lại, hai cái đó đang là cái vấn đề phải suy nghĩ tới. How do we take the lessons we learned, take this pause in life, and say when we reopen, we're going to be better for it, and we're going to reimagine what our life is, and we're going to improve for this pause. Chúng ta phải học được cái bài học từ cái vụ vừa qua để mà khi mở lại New York và coi như là xây dựng lại một cách tốt đẹp hơn. Their life and what they were doing, and when somebody all of a sudden pulls the rug out from under you and you wind up in a different place, you know, you just see life differently. And I think that's true for most people. Okay, after that reflection, what have we learned? How do we improve? And how do we build back better? Because it's not about return to yesterday. There is no return to yesterday in life. It's about moving forward.
Sẽ không có cái chuyện mà quay trở lại cái đời sống trước đây giống như trước đây nữa, mà là sẽ phải bắt đầu đi tiếp tới. bringing it to a positive effect. And with that, I want to end on just sharing a story that taught me a lot. There's Tôi muốn a chia tunnel sẻ in cái New câu York called chuyện the L train này. tunnel. People in New York City know it very well. It's a tunnel that connects Manhattan and Brooklyn. And 400,000 people use this train and this tunnel. Có 400.000 người sử dụng cái đoạn đường hầm này trong cái subway của New York, xe điện New York. So they had to close down the tunnel because the tunnel was old and the tunnel had problems, and everybody looked at it and they said we have to close down the tunnel. 400,000 people couldn't get to work without that train. Khi phải đóng khúc này thì 400.000 người không thể đi ngang qua cái đường đó để đi làm việc từ Manhattan qua Queens và quay trở lại hai cái quận hạng New York. Horses, the whole alternative transportation. And this went on for years. Everyone said you had to close the tunnel, and it was going to be closed for 15 to 18 months. Now, when government says it's going to be closed for 15 to 18 months, I hear 24 months to the rest of your life. That's my governmental cynicism. Khi mà nói tới đóng cửa từ 15 tới 18 tháng thì tôi trong góc độ của nhà nước thì đó là tôi thấy là 24 tháng cho tới cả đời. Đó là góc độ của nhà nước nhìn thấy như vậy. This was going to be a massive disruption. I heard a lot of complaints. I get Nó rất là bất tiện và tôi nghe rất là nhiều những cái phàn nàn. Cornell engineers, Columbia engineers, we go down into the tunnel. And we look at it, and the engineers say, you know what, there's a different way to do this. Chúng tôi mời những cái nhân viên, những cái kỹ sư tới và có những kỹ sư nói là có cách khác để mà giải quyết cái vấn đề này. Và coi như là cuối cùng chúng ta không cần phải đóng cửa cái đó tí nào cả. Thay vì là từ 15 tới 18 tháng đóng lại thì đã đóng một cách gọi là đóng một phần mà thôi. I was a meddler. I didn't have an engineering degree. They were outside experts. How dare you question the bureaucracy? The bureaucracy knows better. It was a thunderstorm of opposition. But we did it anyway, and we went ahead with it. And we rebuilt the tunnel, and the tunnel is now done better than before with all these new techniques. Chúng tôi đã làm đó là cách mà đóng một phần đó, và bây giờ nó đã hoàn toàn mới lại rồi, đã sửa lại rồi. This period of I don't believe it, this is interference. It opened today, and it opens today not in 15 months, but actually in only 12 months. Và nó đã mở không phải sau 15 tháng mà là chỉ mới sau 12 tháng thôi. Trước thời hạn và ít tiền ngân sách ít hơn. Tại sao? Chúng ta phải hỏi là chúng ta phải làm tại sao chúng ta làm cái điều gì và là chúng ta làm như thế nào? Tại sao không? Tại sao không thử những cái cách khác? Mọi người không có thích thay đổi. Chúng ta không có muốn thay đổi, chúng ta chỉ muốn là gọi là có cái sự quản lý mà thôi. Khó để mà thay đổi. Nhưng mà nếu mà không thay đổi thì không phát triển được. Không phải tất cả mọi thứ đang hiện hữu thì phải nhất thiết là phải như thế. Bây giờ đây chúng ta thấy mọi người đi ra đường mang theo khẩu trang, không phải là vì tôi bắt như vậy mà mọi người bắt đầu đã nhìn thấy sự cần thiết đó rồi. Ví dụ như vậy đó. Chúng ta sẽ thay đổi được, và tại vì New York là vững mạnh, thông minh, có kỷ luật,
We showed that we can. đoàn kết và có thương yêu với nhau. What you presented today seems to be an outline, kind of a philosophical approach to reopening, but when can people expect like dates and hard facts and times of opening? When are we going to get details? You have them there, Jess. You have May 15th. The pause is statewide until May 15th, right? Chúng ta có cái dấu mốc là 15 tây tháng 5 đó. Guidance that says total hospitalization is declining for 14 days. Số lượng trong thời gian 14 ngày đó trước đó là số lượng nhập viện phải giảm. Regions have seen a decline for 14 days. Well, we're assuming we will have seen a decline in the state for 14 days. Cảm ơn bạn Bủ Hê. But what regions of the state have seen a decline for 14 days? That's where you will start the conversation to get to phase 1 in that region. The regions that would be more likely able to open sooner would be the upstate regions. You take like Những cái khu vực mà có thể mở sớm hơn là những khu vực nằm ở phía trên của tiểu bang. Những cái khúc này thì đã nhìn thấy cái con số lây nhiễm ít hơn. With the caveat, don't do anything that's going to bring people in from all across the board, and then you have people from New York City and Massachusetts and Connecticut coming in. Phải cẩn thận khi mà có những cái nơi xung quanh họ thấy khi mở là họ sẽ tới, ví dụ như là những tiểu bang gần đó, Connecticut, New Jersey, vân vân. Not all manufacturing is the same. What are those businesses doing to incorporate the safe procedures? But you would see that more likely in the upstate areas if those numbers continue to decline. Quý vị sẽ thấy có thể là phía những cái tiểu bang ở những cái khu vực nằm ở phía trên, nếu mà con số tiếp tục nằm xuống, đi xuống. You don't do in Suffolk, you don't do in Nassau, you don't do in Westchester. You can't do anything in downstate that we don't do in coordination with primarily Connecticut and New Jersey. Coordination does not mean total consistency, but it does mean coordination. We have to know if we're doing something different. We've had issues where certain activities were open in Connecticut, and you saw many New York license plates in the Connecticut parking lot. We open beaches in New York City, but Jersey doesn't open beaches. You'll see New Jersey people at our beaches. So you won't be in lockstep, but before we do anything, I want to make sure we know what we're doing, because you'll see people react to different activity levels in different communities. Ông đang nói tới vấn đề phải hết sức thận trọng khi mà mở nơi này từ nơi khác đi tới. With certain precautions after May 15th, yeah. Schools are necessary for a large-scale business reopening. So you couldn't really get to a maximum phase 2 without opening schools. Question on schools is going to be, do you reopen for the rest of the school year? And then there's going to be a question, many local school districts are talking about summer school. Ông đang nói tới vấn đề mở lại trường hay không mở lại trường. Summer school to make up for some of the lost time. Có mở lại trường vào tháng hè hay không để mà I think it's going to be one of the lessons we learned. Remote learning is great in concept. We had to jump into it with both feet, and we didn't really have a chance to scale up for it. So many of the school districts, we have 700 school districts in the state, many of them are saying they want to do summer school. Rất nhiều trường trong khu vực 700 cái học khu của chúng ta toàn mà tiểu bang đó. See, on any of these things, I'm not really comfortable getting too far ahead of ourselves. You know, you want to talk about a 2-week window? I think that's an intelligent window to talk about. Anybody who sits up here and says, well, I'm going to tell you what's going to happen a month down the road, I wouldn't believe that person. Districts right now are trying to put together their budgets. You put out a financial plan that said there's a broad-based cut coming. So what guidance for them? What should they expect? Call Washington. 20%? Well, they need to put together a budget. I know they want to call Washington. They get that. You said 20%. Is that the right number? The financial plan doesn't have a number Rob, in it? what number should they do?
said that in the financial plan, it could be up to 20% additional, up to 20% or additional reduction. On May 15th, May 1st was the first checkpoint. On May 1st, we'll know exactly what the revenues are. We'll know exactly where we are with Washington and whether we have more money. We'll release a plan by the middle of May that still gives time for the school districts to make their budgets. So between now and May 15th, we'll have more clarity. Đang nói về những cái vấn đề, những ngân sách của các trường học khi mà mở lại như thế nào. This is where the revenue picture is. Those are the facts. And by the time they put their school budget votes together, they will have those numbers and we'll have that time. How will they be done? I'm sorry? Your executive order puts the school budget votes after June 1. Do we know when they'll be, how they'll be done, by mail, by board? Yeah, I don't know. We haven't gotten there yet. Mark? I want to ask you about, in your presentation, I heard a lot about businesses and the private sector, but have you been in touch with the state worker union leaders, and have you gotten any pushback? Trong cái trình bày của ông, tôi nghe ông nói rất nhiều là ông đã làm việc với lại các chủ cơ sở thương mại, ông có làm việc với lại còn các lãnh đạo các công đoàn thì sao, ông đã làm việc với họ hay không? Yeah, well, we are part of those. When you talk about opening up a government office that is not now open, we are part. Và hỏi là có mở các cái cơ sở của chính phủ hay không? Government office that doesn't have all those social distancing measures, reconfiguration of the workplace, etc. So we would do the same thing we're asking businesses to do. Chúng tôi sẽ làm cái cách mà mở các cơ quan chính phủ cũng giống như là các cơ sở thương mại thôi, cũng theo cái hướng dẫn như vậy. And then we have certain functions that are more essential than others also. You know, the same Chính phủ thing cũng I'm có asking những cái businesses nơi to quan do trọng hay là những nơi không quan what trọng. we are doing. It'd be easy for me to say every state agency is essential. Yeah, but there are, and every state agency is essential, otherwise we wouldn't have it. But there are some that are more essential than others. Ở trong chính phủ cũng có những cái nơi quan trọng hơn, có những cái cơ quan quan trọng hơn là cơ quan không quan trọng hơn. But short term, you have more essential divisions than others that you could bring back and do Trong cái đường ngắn thì sẽ mở những cái mà quan trọng trước. I think, but let me make it explicit in case I'm wrong and it's not implicit. The big factor here is what people do. That's been the factor from day one. Andrew, why do you spend so much time going through all the facts? Because I need people to understand so they actually do it, right? Tại sao tôi cứ mang tới mang lui, cái nói tới nói lui những cái có dữ kiện là tôi muốn mọi người hiểu để mà có thể hành động theo những cái dữ kiện đó. Do we have the ability to force people to wear a mask? 19 million people? No. Chúng ta có khả năng bắt buộc tất cả mọi người đeo khẩu trang hay không? 19 triệu người? Không, chúng ta không có khả năng đó. If they think my facts don't add up or my conclusion doesn't add up, then they don't wear the mask. Nếu mà họ không tin vào tôi nói thì họ không đeo. On this phase 1 opening, monitor, that assumes they are going to be responsible in their behavior. Cái trách nhiệm là chính họ trong cái hành động của chính họ đó. Okay, if they're wearing a mask and they're nếu họ đeo khẩu trang, cleaning their hands, nếu và rửa tay. If they go to work and they're using a mask, nếu mà họ đi làm việc và đeo khẩu trang, and they don't get sloppy, they don't get undisciplined, that's one situation. That personal behavior changes. I am telling you, we're talking about a cái hành vi của con người phải thay đổi rồi. That's all we're talking about. That we can blow through that like, you know, wind through reeds. So it depends on what people do. Nó sẽ tùy thuộc vào cái hành vi của mọi người thôi. Yes, we will do that. We will show a workplace that is socially distant. People wear their masks. They don't go to a cafeteria. There is no congregate.
Tôi sẽ có một cái Transportation is cái accommodated. We will show đưa that ra in cái more tình thế detail. mẫu Just a- Can the lý state tưởng do khi nào mà to khi mọi người ensure quay that lại là sẽ như businesses thế are nào, đeo compliant khẩu with, trang rồi đứng cách PPE nhau vân vân như thế nào. regulations or mask wearing? They So have to that give us a plan before we say they can reopen. businesses Yeah, have to we're give us a- talking to businesses now. Các cơ sở thương mại sẽ cho chúng tôi biết là Literally cái kế hoạch của họ như thế nào trước khi họ có thể individual businesses. mở lại. We have groups that have been set up that are meeting with businesses, talking to businesses. Steve Cohen, who was a former secretary, Bill Mulrow, who's a former secretary to me, have been doing this for weeks. They were here at one meeting, one briefing, dealt with your questions, ran away. I don't know that there was a connection between the two. But they have been talking to businesses, coming up with individual business plans, because even construction manufacturing, which are in phase one, yeah, what construction, how will you operate? Manufacturing can be anything, right? How will your business operate in this quote-unquote new normal? And that is business by business. I'm sorry, how will the state keep track of new infections or transmissions while phase one is in effect? Là như thế nào để tiểu bang có thể kiểm tra được You have hospitalization rate, which you cái know độ lây nhiễm now. khi mở lại. We have a new system in place. Every hospital in the state Chúng ta on a có cái day-to-day basis cách gives us their hospitalization. kiểm tra mới So that's làm dial việc với one. các nhà thương. Dial 2 is the antibody testing, which we are now bringing up to scale in a large number, statewide and regional. Antibody testing tells you how many people were infected with a 2-week lag, okay? Because that's what, roughly 2 weeks to develop the antibodies. That's the second dial. The third dial is diagnostic testing, statewide and by region. This is what we got last week when we tested. Last week, we were in Buffalo and we tested 3% of the population were positive. This week, 4% of the population is positive. Oh, maybe that's statistically relevant, irrelevant. 4 days later, 5%. Oops. Close down the valve. So you have those three dials. Those three dials, hospitalization rate, antibody testing rate, positive diagnostic testing rate, positive, negative, Dựa vào cái báo cáo nhà thương cũng như là những cái kết quả của xét nghiệm, nếu mà tăng đó là sẽ biết. Testing done in the regions that are in phase one? Yes, that's why we've said all of this is dependent on testing. Because without testing, you only have one dial. You only have the hospitalization dial. Nếu mà không có, chúng ta phải dựa rất nhiều vào dữ kiện của cái xét nghiệm. Nếu mà không có xét nghiệm thì chúng ta chỉ có thể dựa vào nhà thương mà thôi. Nhưng mà sẽ phải cần xét nghiệm để mà dựa. Some period over the past 2 weeks or maybe 3 weeks, and who are seriously infected so that they had to go to a hospital. But that's all that hospitalization rate gives you. The antibody test and the diagnostic test give you a higher level of information by region. Go ahead, John. Cái xét nghiệm về kháng thể cũng như xét nghiệm về cái diagnosis là hai cái xét nghiệm đó nó cho biết rõ hơn là nhà thương. What do you do now with those facilities, with that facility in particular, that there doesn't appear to be much of a use for? Yes. Today, we are in good shape, and today, that would be a true statement. Do you know if that'll be a true statement in 60 days? So what would you do with the facility? Not the governor. Yeah, but what would you do if you were the governor? You'd leave it right there, because you don't know what it's going to be in 60 days. I mean, is there a possibility that you could transfer, there's been lots of talks about nursing home patients and residents. Could you move people out of nursing homes into a facility? Nursing home patients, let's go back to square one. A nursing home can only provide care for a patient who they believe they can provide adequate care for. If they cannot provide adequate care for a patient, they must transfer that patient.
một cái nhà người chăm sóc người già thì có thể cung cấp cho những người nào mà họ có thể cung cấp được, còn nếu mà những người nào mà có cái vấn đề mà họ không thể cung cấp được thì họ phải chuyển cái người đó đi nơi khác. In nursing homes and in facilities. There is no nursing home who says, I have John, I can't take care of John, I don't know where to send him, then call the Department of Health and we'll find a bed for John in a facility that Nếu can mà take họ care of có him. người mà họ không thể lo được về cái That vấn is đề how it lây nhiễm đó works. thì họ sẽ gọi cho There was one story that said, Sở Y well, tế, và nursing Sở Y homes tế said they sẽ wanted to send giải quyết. someone to the Comfort, which was the ship the federal government gave us. And Department of Health said they can't send them to the Comfort. Yes, a nursing home can't send a person to the Comfort because that's not the agreement with the federal government. Comfort only took referrals from hospitals, so the person was assessed at a hospital first. But forget the Comfort. If a nursing home calls up and says, I can't take care of this person, we will find a bed for that person, period. But isn't Go ahead, John. but doesn't that, Nếu mà các isn't that cơ at sở least a họ mixed không có message from the March lo được cho 25th cái người bệnh memo nhân đó that thì sẽ said, gọi cho you Sở Y tế để cannot lo. deny admission or readmission just because of a suspected COVID-19 No, case? you were in that facility. You have COVID. You're back in that facility. That facility, if they're going to care for you, must quarantine, must have PPE for staff, must follow these guidelines. Or they say, I can't take care of John. I can't take care of him. I'm not equipped. I don't have the space to quarantine. I don't have the staff. I don't have the PPE. I can't take care of John. I'm going to transfer John to another facility. Or I'm going to call the Department of Health and tell them to come pick up John. But if you keep John, and I'm paying you to keep John, or John's family is paying you to keep John, then you have to give John the appropriate care. Một And cái here's appropriate tình huống care là for nếu mà person người who's nào mà COVID. bị bệnh ở trong cái cơ sở người già như vậy đó thì một là họ sẽ phải gọi Sở Y tế để mà chuyển đi nơi khác, hai là họ phải có đủ cái khả năng cái vật liệu hoặc là gì cái tiềm năng để mà lo We cho have người been đó. doing that. I haven't heard us Vì nếu mà anh nhận tiền của chính phủ, anh nhận tiền của on base gia đình người đó để anh Right. lo cho người đó thì anh phải có đủ khả năng để anh lo, nếu không anh phải chuyển đi. How about if they are violent and they are just started their sentence? Specifically, the call is for, prisoners who are near the end of their terms within a year, or older Yeah, prisoners. that we've been doing. That we've been doing. To the economy, Dan? how can you possibly help farms that are struggling upstate? Obviously, the supply chain is, in a bind right now. Can the state do anything? Yeah, the Department of Agriculture is looking at just that. These stories about dumping milk, I don't really understand. Người này hỏi về vấn what đề the mà đổ economic sữa đó, forces are where thì they nói have too much and they talk to the Sở Department Nông of nghiệp Agriculture. sẽ xem xét tới There's cái a vấn way đề mà we cái can chuyện mà buy đổ it. sữa đi đó. We're talking about food banks in New York City for low-income communities. And then we're talking about dumping milk in upstate New York, right? I don't get it. So Thì that's quý the vị thấy là exact coi như issue là that có we're những looking cái at. And if there's a way that the state nơi mà can cần purchase thức ăn để mà giúp cho part of người low these income food lại bank thì thấy có nơi programs, đổ for sữa đi, tôi example, không có hiểu được cái chuyện đó. we will do that. One of the things is New York City schools bought a lot of the product from upstate New York because we worked very hard to develop that relationship. Apparently, the purchasing of the schools is down, or it's different purchasing. I don't know the exact specifics. But any way we can fix that, we will. Các trường học đã mua rất nhiều sản phẩm thực phẩm từ các cái vùng ở trên upstate New York, nhưng bây giờ đây thì họ mua ít hơn nữa, mua ít lại rồi, họ đâu có đi học đâu. Thành ra chúng ta phải giải quyết cái vấn đề đó. Apparent trends in alcoholism going up. We see some trends that say drug usage is going up. Mental health needs are going up. Do not underestimate the stress that this situation has created, the abnormal Chúng ta thấy là it has created. có I don't know if I have cái a xu hướng là I'm not getting a paycheck. mua rượu Bills rồi are still mua những cái coming loại in. thuốc hoặc là mua I những cái see loại no thuốc light at an the end thần. of the tunnel.
gia tăng rất là nhiều, cho nên đừng có đánh giá thấp cái vấn đề I'm mà gọi là cooped ảnh up hưởng in my vấn đề home. tinh thần trong cái vụ này. And I'm under tremendous stress, and then I have this added stress of being in this situation that I've never been before in my life. Yeah, that is a toxic mix. So when we talk about reopening, getting people out, some activities, Có rất là nhiều những cái mà walk, just ảnh hưởng rất là something, tiêu cực. you know, I say tongue in cheek is the sanity index, but, people need to know that there's an opening, there's a future, that there's hope, that somebody's doing something, and then you need a relief valve just on a day-to-day basis, so people have some relief in their lives, some vent. Just about everyone at this point has said that this crisis has emphasized Mọi người healthcare workers are even outside of a crisis. nhìn thấy cái chuyện tương lai là sẽ mở cửa cho họ, nhưng mà trong cơ bản hàng ngày họ cũng phải cần có một cái sự giải thoát tâm lý, cho nên là cái mới xảy ra cái chuyện này. Oh, that's a good point. I don't know if we can get to that problem with this situation. I'm aware of it. I don't know how we can help those people through here, but it's something we'll look at. Financially, it would be difficult because the state is strapped for cash, but as far as investigating to figure out who's responsible for the disappearance of their money, is that something that should be emphasized, seeing as those people are literal heroes? Yeah, for sure, for sure. Governor, how many? On Monday, she canceled the presidential primary in New York. I'm sorry. Do you think tomorrow the Democratic commissioners of the Board of Elections should cancel the presidential primary in New York? Yeah, I haven't expressed any opinion to them. No, I'm asking you to Yeah, express have an we opinion. said any opinion? No, it's up to the BOE. Okay, you have an opinion, you're a smart guy, common Not Democrat. that smart, not that opinionated, just a cool dude in a loose mood. You know me, Jim. As the leader of the party in the state, you won't weigh in. Nope. Governor, Mark, Governor, I want to Mark, and then we'll come right back to you, Jesse. since deaths lag behind hospitalizations, why not use a decline in the death rate as the bellwether for reopening instead of hospitalization? Well, we look at both, right? We look at the death. Tại sao không sử dụng cái người này hỏi tại sao không sử dụng con số tử vong đã đi xuống để mà mở lại, thay vì là dùng cái con số mà nhập viện? Chúng tôi ông trả lời là chúng tôi Do nhìn we vào cả. know statistically what the variance is between the two? The death rate, we look at hospitalizations are important because that's the front end, that's sort of the newer cases, so you know what the capacity is on the system. We still know as a ratio, about 25 to 30% of all hospitalizations due to COVID end up in ICU. And of that 25 to 30%, 90% of those people end up on intubation, and then that rate of death is fairly high. So we work, when the governor talks about hospitalizations, that's that entire process that's factored in to the dial of reopen, not reopen. Yeah, and remember the train comes off the tracks here. The train comes off the tracks when you overwhelm the healthcare system. That's when everything goes bad. That was Italy. That's what we were very worried about, right? That infection rate keeps going up. You will have a death rate associated with that infection rate. But first, you'll have a collapse of the hospital system. And you'll have people in hallways, on gurneys, who aren't getting cared for. Cái việc mà That's what we were quá tải bệnh viện petrified of, là frankly. cái vấn đề And mà that's why chúng ta we lo lắng, mà boosted all the chúng ta hospital phải capacity, all these extra facilities. That's why that đấu tranh cho chuyện đó. hospitalization rate, 1,000 people walked into a hospital today. That number of people walking into the hospital, that number gets too high. You overwhelm those emergency rooms. We go back to where we were, shuttling equipment Nếu mà all across quá nhiều những the người system, nhập viện shuttling thì patients all across the system. phòng cấp That's cứu the sẽ quá first tải và chúng ta sẽ indicator. quay trở lại những cái Warning sign. thời gian ban đầu của chúng ta. Related to reopening and the economy and the state, as opposed to using, the death rate going down for 14 days. Yeah, the CDC came up with the hospitalization rate. I don't know their methodology, to tell you the truth. But, Use a different. yeah, we do use both. We look at both. Jesse, take the last question. what would you say to business owners, particularly in upstate, who are being absolutely clobbered by this economically? What sort of words of hope, what sort of words of comfort can you offer them? Or this will get better, this will be over by X date? Well, X date. Nobody has X date.
There is no X date. You listen to the national experts, you listen to Dr. Fauci, right? Dr. Fauci says there may be a second wave. It could come back in the fall, right? So nobody's giving anybody a date here. Không có thể nào mà cho biết được cái ngày nào mới ngày tốt hơn cả. Cho nên là, ví dụ như quý vị đã nghe bác sĩ Fauci là bác sĩ của liên bang đấy, nói là có thể nó sẽ quay lại vào mùa thu mà. Did phenomenal work, but they did not get overwhelmed, and we coordinated the healthcare services. The policies are working. We're now looking at a relatively short period of time, 14 days of decline. If you don't have 14 days of decline, nobody would say be reckless and open anyway, right? That doesn't help any business leader in the state. And start incrementally, which is what everybody says. Construction and manufacturing, the piece you wouldn't have, and the business owners who are feeling pain, retail stores, hospitality, hotels, etc. That is a more problematic area to open up, even in some of the states that are rushing to open. You see those retail stores, Jesse, they still are trying to figure out how to do that. They've sort of left it up to some retail store owners are opening, some aren't opening, some let people in, some don't let them Đã in. nói tới sự khó khăn của các cái cơ sở mà là bán lẻ khi mà mở trở lại. Sector to deal with. The hospitality and hotels, you know, it's hard to do these precautions in a hotel setting. Các khách sạn sẽ rất là khó khăn khi mà phải làm sao để mở trở lại. And as long as we act prudently going forward, the worst should be over. On the issue of sports, do you imagine, Yankees games happening in an empty Yankee Stadium this summer? Look, I asked. Tôi nghĩ rằng là những cái trận cúp công cầu sẽ bắt đầu trở lại chưa? Owners and sports companies. Look, I don't know. It's not my Tôi đã nói business. chuyện với lại các cái công ty thể thao rồi các đội bóng, không biết. If your choice was players stay home, I don't know what players get when they stay home by their contract, but assume the players are getting less money or no money, right? If you could make the economics work without the seat sales, right? And you could have teams play without the seat sales, but you had televised and you had the television revenue and whatever else went with that, we're in a different place. Nếu mà chọn lựa giữa các cầu thủ phải nằm ở nhà, hoàn toàn không có được trả tiền hay là không trả tiền gì đó, với lại cái chuyện mà có thể cầu thủ chơi mà không cần phải bán vé, thì thu nhập thì qua vấn đề đăng tải truyền hình, thì tại sao không? Chúng ta có một cái tình huống mới rồi mà. It does depend. I know enough to know the economics of baseball a little different than the economics of basketball, a little different than the economics of other sports. So it would have to be up to them that they do an economic analysis that says. Cũng tùy theo họ thôi. Thì họ phân tích về vấn đề kinh tế, ảnh hưởng kinh tế như thế nào. And my players are willing to negotiate a contract reduction. Thí dụ như là họ phải thỏa thuận với lại các cầu thủ có thể chấp nhận giảm bớt tiền để chơi cảnh mới như vậy thôi. Nói chung là rất nhiều những cái góc độ của cái nền kinh tế cần phải suy nghĩ khi mà mở trở lại. Từ những cái cơ sở thương mại gọi là quan trọng như là xây dựng hay là nhà máy vân vân, cho tới những cái mà người ta tưởng là không cần thiết như là thể thao vẫn phải được nghĩ tới. Cuộc họp báo đã chấm dứt rồi. Ok, xin chào mọi người, chúc một ngày tốt đẹp. Ở những người mà sắp sửa ban ngày, và chúc mọi người ở những nơi sắp sửa đi ngủ thì một đêm tốt đẹp. Xin chào.